cô vợ Việt sinh ở miền nhiệt đới, da thì vàng, sợ nắng hơn sợ ma. Anh chồng Tây da trắng nõn nà, chàng thèm nắng còn hơn thèm ăn trà. Chồng Tây vợ ta lắm điều vui quá, hãy nghe Anna Lê kể chuyện vợ chồng Tây ta và nắng trong bài thơ Bóng nắng bóng dâm qua giọng ngâm của nghệ sĩ Kim Loan. Ông xã cứ tắm nắng, còn ta lấp bóng cây. Chồng Tây là thế đó, thay nắng lao vụt ngày. Mặt hơn nở, hơn bắt được vàng mười. Còn vợ ta ngược lại, thấy bóng răng vẫn cười. Chồng Tây thích tắm nắng, mê nắng đến phát điên. 45 độ chê thấp, chưa đủ để tắm đâu. Kinh cũng chẳng thèm đeo, mũ cũng không cần đội, chỉ cần mỗi nắng thôi. Càng to thì càng tốt. Nắng mưa